Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Comes out.
shining like a diamond. Just look at us now. I wanna hear you say I do. Kính thưa ông đại diện cho họ Hồ, kính thưa các vị đại diện cho họ Hồ và đặc biệt là ông Thông Gia và Thông Gia. Chúng tôi ngoài là một đoàn đại diện cho các cấp chính quyền trên đảo. Thì tôi xin giới thiệu đến mọi người các ông biết rằng đó tôi là trưởng của dòng họ Đinh Công. Bố cháu Hưng đây là tên là Mạnh. Đây là bố đẻ ra cháu Hưng là chàng trai đấy ạ. Bên cạnh cái Mạnh ở đây là bà cô. Hôm nay thì vợ chú Mạnh cũng được khỏe lắm, anh chỉ ra là bà cô đi để làm cái nhiệm vụ cho quà khách. Tiếp đó là bên là bà má, tức là chị ruột của vợ chú Mạnh. Thì xin báo cáo với họ một cái là về cái thành phần của họ nhà trai thì xin như thế. Tôi cũng xin thưa chuyện luôn, báo cáo với các ông các cô chú ở trong này, tức là sau một thời gian tìm hiểu của hai cháu cũng như khá dài đấy, đến bây giờ sẽ thấy là có thể tiến tới hôn nhân được. Vì vậy tôi là hôm nay là họ nhà trai kiếm gọi là lễ họ tâm thành để xin đề nghị với họ Hồ cũng đại diện họ Hồ của gia đình. Trước hết cứng cáo đầu tiên, sau nữa là báo cáo với họ hàng để cho các cô cho phép hai cháu nó tiến tới hôn nhân. Bây giờ xin báo cáo với các cụ có các lễ. Vâng, và trong này có những cái gọi là quà tặng của mẹ nhà chồng. Vâng, mẹ vợ gọi như thế, vâng, là đã được ở trong nhà rồi. Vâng, và vậy thì xin báo cáo với các cụ phía nhà trai thì có lẽ là cũng đắp cái xin như vâng, tôi xin hết. Trong giây phút này ta thuộc về nhau, trong giây phút này có nhau mãi mãi. Nói yêu anh đi em, nói yêu em đi anh, hãy hứa dẫu mai ra sao sẽ luôn có nhau suốt đời. Hãy lắng nghe trái tim rung động, ngôi sao chứng nhân cho đôi ta, muôn hoa thắm tươi tô đêm cho đôi mình, cùng nhịp đập con tim trao lời yêu thương. Thiên
đường hạnh phúc là khi anh có em. Thiên đường hạnh phúc là khi em có anh. Mẹ của chú rể có những món quà để tặng cho cô dâu và chú rể. Rồi,
đem là nhận ra cái dấu đấy không? Cháu để cháu để cháu chia sẻ đấy. Chưa quên rồi, còn chưa nói lên. Chưa rồi. Còn nhiều lắm. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến huyền hương. Đang đang đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cau, ngày xưa ngày xưa. Chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Miếng trầu miếng cau, ngày xưa. Chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Dùng tự nhiên dạ. Có lời gì chúc mừng cho nhà ngủ kìa, coi đây. Dạ, và bố mẹ chú có lời dám thử gì với con dâu thì nắng ngủ đôi lời. Bố chúc bố mẹ chúc mừng. Và tự nhiên là ngồi ngồi. Là chú rể nâng rượu lên cho bố chị vợ. Chú rể nâng rượu cho mẹ vợ. Dạ, cô dâu cho mời rượu cho đại diện họ nhà trai. Dạ, chú rể đại diện mời họ nhà gái. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chú rể là anh. Và sau ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc
nâng ly. Câu chúc trên con đường đi, ngập tràn tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh, hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi, ngập tràn tình yêu mình chia sớt bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long.
xin cảm ơn tiết mục mở màn rất là tuyệt vời của các thiên thần nhỏ. Xin cảm ơn các em rất nhiều. Và Thành Tuấn xin được thay mặt cho gia đình xin hân hoan chào đón tất cả quý vị quan khách. Chúng ta đang có mặt tại lễ phu quy của cô dâu Thùy Giang và chú rể Đinh Hưng ngày hôm nay. Thay mặt cho gia đình cùng cô dâu chú rể xin cảm ơn tất cả sự hiện diện của quý vị, sự hiện diện của quý vị ngày hôm nay như là một lời chúc đến gia đình của chúng tôi trong ngày vui, ngày trọng đại như thế này. Và quý vị thân mến, tất cả chúng ta ngày hôm nay có mặt ở đây để cùng chúc mừng cho hạnh phúc của cô dâu Thùy Giang và chú rể Đinh Hưng. Họ đã có với nhau một chặng hành trình rất dài để tìm đến con đường hạnh phúc. Và trên chặng đường ấy thì có rất nhiều thử thách mà họ đã phải vượt qua. Họ đã luôn nắm tay nhau để bước đến ngày chung đôi. Và ngay bây giờ, không làm mất thêm nhiều thời gian của quý vị nữa, xin mời quý vị hãy hướng mắt về cổng chính để chào đón cặp đôi hạnh phúc nhất của ngày hôm nay. Xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt chào đón cô dâu Thùy Giang và chú rể Đinh Hưng. Kính thưa quý vị, ngay bây giờ trên sân khấu đó chính là cặp đôi hạnh phúc nhất trong ngày hôm nay của chúng ta. Cô dâu Thùy Giang và chú rể Đinh Hưng xin được ra mắt toàn thể quý vị. Một tràng pháo tay thật lớn ạ. Wow, rất tuyệt vời. Và kính thưa quý vị, những người có niềm vui, niềm hạnh phúc trong ngày hôm nay không chỉ có cô dâu và chú rể, mà chúng ta còn có niềm hạnh phúc của các bậc làm cha làm mẹ, bởi vì sinh con ra nuôi con lớn. Và ngày hôm nay được chứng kiến con của mình có được những hạnh phúc riêng tư, đó là một niềm hạnh phúc vô bờ bến. Và với tất cả những niềm trân trọng đó, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự hiện diện của hai bên gia đình. Đầu tiên, về phía họ nhà gái, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Hồ Văn Bình và bà Đinh Thị Phụng là song thân của cô dâu Thùy Giang. Xin kính mời phía nhà gái chúng ta sẽ cùng nhau bước lên sân khấu ạ. Rồi, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Đinh Văn Mạnh và bà Nguyễn Thị Phương là song thân của chú rể Văn Hưng. Xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay chào đón họ nhà trai. Và kính thưa quý vị, ngay bây giờ trên sân khấu của chúng tôi là đại gia đình hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Hãy dành cho họ một tràng pháo tay thật lớn ạ. Kính thưa quý vị, để có được niềm vui, niềm hạnh phúc ngày hôm nay, chắc chắn là cô dâu chú rể của chúng ta sẽ không thể nào quên đi công ơn lớn lao của các bậc sinh thành, những người đã luôn yêu thương, quan tâm, lo lắng và chăm sóc cho anh chị vô điều kiện. Và trong thời khắc quan trọng này, Thành Tuấn xin mời cô dâu và chú rể, chúng ta sẽ bắt đầu nghi thức cưới. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Cô bác, anh chị, cùng toàn thể và cô chú anh em bằng từ xa. Hôm nay là ngày vui của con chúng tôi không có gì hơn, bởi vì là một cái kỳ giờ bị báo, không ngại đường xa xa xôi đến đây để chúng tôi cùng gia đình chúng tôi. Thưa các, chúng tôi xin cảm ơn toàn thể khách lý cùng toàn bộ bà con của bạn. Xong rồi, chúc quý khách được toàn sự hữu ý. Xong rồi, chúc quý khách được mong miệng và chúng tôi mô xa lạ nhé. We're weak, the heart is strong.
trên sân khấu của chúng tôi thì sẽ là một phần rất là quan trọng. Khi mà cả gia đình của chúng tôi luôn dành những tình yêu thương dành cho cô dâu và chú rể. Chính vì vậy mà chúng ta sẽ đến với tiết mục tặng quà. Dạ. Rồi, giờ mình tặng quà thôi, người trong nhà nói gì nữa. Dạ, em xin mời ạ. Một món quà rất là ý nghĩa, thể hiện tình cảm gia đình gắn kết và cũng như là một lời chúc đến từ anh chị đến với cô dâu và chú rể. Rồi, một tràng pháo tay cho anh chị hai cùng với cô dâu chú rể được không ạ? Rất tuyệt vời. Và tiếp theo, xin mời vợ chồng anh ba. Wow, xin một tràng pháo tay cho vợ chồng anh ba ạ. Rất tuyệt vời. Và xin mời vợ chồng anh ba có thể bước xuống sân khấu để chung vui cùng với quý vị. Và... Và xin cảm ơn vợ chồng chị lớn rất nhiều. Một tràng pháo tay cho ta ạ. Và xin mời một món quà thật ý nghĩa trong ngày hạnh phúc này. Ai, xin cảm ơn vợ chồng chị nhỏ và tiếp theo thì em xin mời. Wow, một món quà vô cùng mà. Và tiếp theo xin mời các cháu nhỏ của gia đình có một món quà ý nghĩa dành tặng đến cô dâu và chú rể đâu rồi ạ? Xin cảm ơn các thiên thần nhỏ rất nhiều. Rồi, và xin mời các con hãy có để chung vui cùng với quý vị quan khách nhé. Và cuối cùng một người em mà cái người này thực sự là đã tốn rất là nhiều tâm tư cho buổi lễ cưới ngày hôm nay, đó chính là chị Linh ạ. Xin mời chị Linh ngày hôm nay. Vâng ạ, xin cảm ơn chị Linh rất nhiều ạ. Một tràng pháo tay lớn nữa không được nữa không ạ? Lớn hơn nữa ạ. Rồi, quý vị chúng ta đang bận dụng. Sùng sùng nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng khi nương sánh đôi, lên dao mắt thanh trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy.
sống sương nhạc vui quá vui tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi lễ ra mắt canh trong tay chiếc nhân sinh kết duyên đôi xây đi yêu thương ta
hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh, nhìn em âu yếm những xung động trái tim yêu mến. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi, anh ước mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Sóng gió sẽ về với mấy ngàn, dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của ai, nhìn em âu yếm những rung động trái. Sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi, anh ước mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau, về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Xin cảm ơn tình yêu và cho chúng ta gần nhau.
giấc mơ sao giữ em tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo than đi mau, những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng lời hát xin ca